cho tân gia chủ, gia đình ông bà Hồn Thong, anh chị Nam Dương xin phép được bắt đầu. Xin được hân hoan nồng nhiệt chào mừng chào đón toàn thể quý vị quan khách, quý cụ, quý ông, quý bà, anh chị em, cô dì, chú bác, các bạn trẻ nam thanh nữ tú. Chúng ta đã cùng nhau bất chút thời gian riêng tư, thời gian vàng ngọc của mình và đã cùng hội tụ đông đủ trở về đây tại gia đình ông bà Hồn Thong, anh chị Nam Dương để cùng nhau tham dự buổi lễ mừng tân gia đại cát, đúng không ạ? Vâng ạ, và chúng tôi là những người làm chương trình. Lời nói đầu tiên cho phép Phương Lan và anh Thái Diên xin phép được thay mặt và đỡ lời cho những người làm chương trình. Xin được gửi tới tân gia chủ cùng toàn thể quý vị quan khách lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng trân trọng nồng nhiệt nhất ạ. Dạ vâng, anh thân tình quý thân mến, trong cuộc sống của mỗi con người, anh không hằng mong ước cho mình có được cuộc sống tràn đầy niềm vui và hạnh phúc trọn vẹn. Và đại gia đình ông bà Hồn Thong và anh chị Nam Dương cũng đã có được niềm vui, niềm hạnh phúc ấy. Niềm vui, niềm hạnh phúc ấy ngày hôm nay đã được nhân đôi khi gia đình đã đón nhận một ngôi nhà mới thật khang trang, sạch đẹp, cùng với niềm hạnh phúc vô bờ bến của các thành viên trong gia đình. Và niềm vui, niềm hạnh phúc ấy ngày hôm nay đã được nhân lên gấp bội lần khi có sự hiện diện đông đủ của quý vị khách quý hai bên gia đình nội ngoại, những người bạn, những người đồng nghiệp đã đến chung vui chúc mừng trong ngày trọng đại ngày hôm nay. Và có lẽ ngay bây giờ đây thì ban tổ chức cho tôi không để quý vị phải đợi chờ lâu hơn nữa. Xin được trân trọng kính mời toàn thể khách quý chúng ta sẽ cùng hướng chọn sự tập trung của mình về phía cổng hoa để cùng chào đón những nhân vật chính, những người cho chúng ta lý do để trở về với bữa tiệc ngày hôm nay. Đó chính là đại gia đình ông bà Hồn Thong và anh chị Nam Dương. Vâng, thưa quý vị thân mến, và ngay bây giờ chúng ta có thể đổ ra một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón nhân vật chính, những người cho chúng ta trở về với bữa tiệc ngày hôm nay cả nhà mình ơi. Vâng, xin mời đại gia đình ông bà và anh chị ạ. Một lần nữa xin trân trọng kính mời đại gia đình ông chồng cũng đã có mặt trên sân khấu tân gia lúc này đây. Vâng ạ, và hiện diện trên sân khấu tân gia lúc này đây là đại gia đình ông bà Hồn Thong, anh chị Nam Dương. Vâng ạ, chắc chắn rồi, lời chào cao hơn mong cỗ để tỏ lòng thành cảm ơn cảm tạ tới toàn thể quý vị thì xin mời đại gia đình hạnh phúc sẽ cùng nở một nụ cười và nghiêng mình cúi đầu một cái thật sâu để kính chào tới toàn thể quý vị. Xin mời. Vâng, thưa quý vị thân mến, thường nhắc đến ngôi nhà thì người ta thường nhắc đến hai từ tổ ấm. Bởi vì nhà là nơi mà chúng ta thường tìm về sau những ngày buồn ba vất vả lao động trong cuộc sống và trải qua khoảng thời gian cùng nhau lao động tích góp, và sau nhiều tháng thi công hoàn thiện thì đại gia đình anh chị Nam Dương và ông bà Hồn Thong cũng đã đón nhận một ngôi nhà mới thật khang trang, sạch đẹp. Và ngày hôm nay anh chị đã long trọng tổ chức buổi lễ mừng tân gia đại cát tại bản Đà Tên, xã Mường Khiêng, tỉnh Sơn La. Và đó là lý do tôi thỉnh quý vị cùng có mặt tại đây để dành những lời chúc tốt đẹp nhất gửi tới đại gia đình anh chị ngày hôm nay ạ. Kính thưa quý vị quan khách thân mến, và trong cuộc sống của mỗi con người chúng ta, những ngày vui như ngày sinh nhật, ngày lễ, ngày Tết thì diễn ra hàng tháng, hàng năm. Còn đối với ngôi nhà của chúng ta thì chỉ có một lần duy nhất thôi quý vị ạ. Ngôi nhà là để che nắng, che mưa, che chở cả một mái ấm gia đình. Sau bao nhiêu năm phấn đấu không biết mệt mỏi, trong đó có cả mồ hôi nước mắt, thì anh chị ông bà mới tạo dựng được một ngôi nhà khang trang. Có thể nói lên rất nhiều người mơ ước được cho mình một ngôi nhà như này. Vâng ạ, và niềm vui đó lại được nhân lên rất nhiều khi được sự hiện diện của tất cả quý vị đã cùng trở về đây chung vui và chúc mừng. Hơn nữa, và ngày hôm nay được xem là ngày thật đẹp, tháng thật lành, ngày mùng 3 tháng 2 năm 2026, tức ngày 16 tháng 12 của năm Ất Tỵ. Được sự cho phép của cơ quan chính quyền địa phương sở tại, sự đồng tình của tất cả các thành viên trong gia đình, thì gia đình đã chọn ngày hôm nay là ngày mừng ngôi nhà mới. Vâng ạ, và anh Thái Diên ơi, chúng ta sẽ không để quý vị phải chờ đợi lâu hơn nữa. Ngay sau đây, ban tổ chức xin được trịnh trọng tuyên bố buổi lễ mừng tân gia đại cát của gia đình ông bà Hồn Thong, anh chị Nam Dương xin chính thức được bắt đầu. Một tràng vỗ thật lớn để cùng chúc mừng cả nhà mình ơi. Xin mời đại gia đình hạnh phúc sẽ cùng nở một nụ cười thật tươi lên đi ạ.
ngày trọng đại hôm nay của đại gia đình ông bà Hồn Thông, anh chị Nam Dương thì có sự hiện diện đôi đủ một thiên thể khách quý hai bên gia đình bề ngoài, những người bạn, những người đồng nghiệp đã bất chấp thời gian và ngọc quý báu của mình để trở về đây để cùng chung tay dành những lời chúc tốt đẹp nhất gửi tới anh chị cũng như ông bà, và đã chuẩn bị một số món quà hết sức là ý nghĩa để trao tặng cho đại gia đình trong ngày trọng đại ngày hôm nay Thưa quý vị thân mến, và món quà đầu tiên xin được trân trọng kính mời bạn Tuệ Hạc cũng như gia đình anh Hùng Hươi cũng có món quà yêu thương để chúc mừng ngôi nhà mới hạnh phúc của đại gia đình anh chị ông bà ngày hôm nay. Và ngay bây giờ xin mời anh chị sẽ cùng trở về với sân khấu vì có những món quà yêu thương để chúc mừng ngôi nhà mới hạnh phúc của đại gia đình trong buổi trưa hôm nay Xin được trân trọng kính mời. Vâng một lần nữa ban tổ chức cũng xin được long trọng kính mời món quà đến từ gia đình bạn Tuệ Hạc cũng như là món quà đến từ gia đình anh Hùng Hươi cũng sẽ có những bó hoa tươi thắm để cùng gửi tặng tới gia chủ của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay Vâng, một lần nữa ban tổ chức cũng xin được long trọng kính mời chủ nhân những món quà chúng ta có trong danh sách tặng quà sẽ cùng nhau di chuyển về phía cánh gào của sân khấu để thuận tiện cho việc trao quà. Xin trân trọng kính mời. Vâng, quý vị thân mến, và món quà tiếp theo xin được trân trọng kính mời gia đình anh Nhi Tiết và gia đình anh Mướn Tắm cũng sẽ trở về với sân khấu để còn nhiều món quà yêu thương dành những lời chúc tốt đẹp nhất gửi tới đại gia đình anh chị ông bà ngày hôm nay Xin được trân trọng kính mời. Một lần nữa ban tổ chức cũng xin điểm lại phần quà đến từ gia đình anh Nhi Tiết cũng như là gia đình anh Mẫn Tắn sẽ có những bó hoa tươi thắm gửi tặng tân gia chủ Xin trân trọng kính mời. Vâng, quý vị thân mến, món quà yêu thương từ các đại gia đình với những bó hoa tươi thắm và những chiếc quạt yêu thương được gắn kết ở đó là những tờ polymer rất là tuyệt vời đúng không ạ? Vâng, quý vị thân mến, và xin được chúng ta có thể đổ ra một tràng vỗ tay lớn để cảm ơn món quà yêu thương từ các đại gia đình được không ạ? Vâng và tiếp nối chương trình, ban tổ chức cũng xin được long trọng kính mời và di chuyển lên sân khấu. Phần quà đến từ gia đình anh Lương Kem, phần quà đến từ gia đình anh Như Tưởng cũng sẽ có những phần quà yêu thương, bó hoa tươi thắm Xin trân trọng kính mời chủ nhân món quà sẽ di chuyển lên sân khấu tình yêu. Vâng món quà tiếp theo xin được trân trọng kính mời gia đình ông Thịnh Hiện và gia đình bác Uyên Bình cũng sẽ trở về với sân khấu để có món quà yêu thương để trao tặng cho đại gia đình ngày hạnh phúc ngày hôm nay Xin được trân trọng kính mời. Tấn tài, tấn lộc, tấn bình an đúng không quý vị ơi? Một tràng vỗ tay thật lớn nữa để cùng cổ vũ cho tân gia chủ của chúng ta được không Vâng món quà tiếp theo xin được trân trọng kính mời gia đình bác Quyền Anh và gia đình anh Hoa Ong cũng sẽ trở về sân khấu để có món quà yêu thương chúc mừng ngôi nhà mới hạnh phúc đại gia đình anh chị ngày hôm nay Xin được trân trọng kính mời. Vâng gia đình anh Nam Dương sẽ tay trong tay rút bánh Xin trân trọng kính mời. Vâng hết sức tuyệt vời đúng không quý vị ơi? Chắc hẳn là chiếc bánh kem này nhân bánh sẽ dài từ Mường Khiên đến thủ đô Hà Nội đúng không Vâng xin trân trọng kính mời ông bà sẽ tay trong tay rút nhân bánh tình yêu Vâng, thưa quý vị thân mến, rất là tuyệt vời đúng không ạ? Xích bánh kem rất là dài và theo đó là những tờ polymer được gắn kết với nhau, tình cảm để chúc mừng hạnh phúc ngôi nhà mới đại gia đình anh chị Nam Dương ngày hôm nay Vâng, thưa quý vị thân mến, và một lần nữa chúng ta có thể nổ ra một tràng vỗ tay thật lớn để cảm ơn những món quà yêu thương từ các đại gia đình được không ạ? Vâng và để tiếp nối chương trình, ban tổ chức cũng xin được long trọng kính mời và di chuyển lên sân khấu món quà đến từ gia đình anh Văn Hiển, món quà đến từ gia đình anh Tri Thức cũng sẽ có những phần quà yêu thương, những bó hoa tươi thắm gửi tặng tân gia chủ chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa tất cả quý vị thân mến, và tiếp theo chương trình xin được trân trọng kính mời món quà yêu thương đến từ đại gia đình anh Huê Châu và gia đình bác Kính Trọng sẽ có món quà yêu thương để trở về sân khấu trao tặng cho đại gia đình anh chị ông bà ngày hôm nay Xin được trân trọng kính mời. Kính thưa quý vị quan khách thân mến, một lần nữa ban tổ chức cũng xin được thay lời cho tân gia chủ. Xin được cảm ơn sự hiện diện cao quý của toàn thể quý vị quan khách
chúng ta đã cùng nhau bắt chút thời gian riêng tư, thời gian vào ngồi của mình và đã cùng hội tụ đông đủ trở về đây. Vâng ạ, và trong quá trình tiếp đón chắc chắn sẽ còn nhiều thiếu sót. Kính mong quý vị sẽ thông cảm cho gia đình cũng như là ban tổ chức ạ. Vâng, quý vị thân mến, và ban tổ chức nơi xin được thay lời cho đại gia đình anh chị cũng như ông bà. Xin được cảm ơn món quà yêu thương đến từ bạn Tuổi Hạc, gia đình anh Hùng Hươi, gia đình anh Nhi Tiết và gia đình anh Mấn Tắm. Và xin được trân trọng cảm ơn món quà yêu thương từ đại gia đình anh Lương Kem, gia đình anh Như Tưởng, ông Thịnh Hiệp, gia đình bác Uyên Bình, gia đình bác Quyền Anh, gia đình anh Hoa Ong. Và xin được trân trọng cảm ơn món quà yêu thương đến từ gia đình anh Văn Điển, gia đình anh Tri Thức, anh Hay Trơ và bác Kính Trọng đã có những bó hoa tươi thắm, những món quà yêu thương để chúc mừng ngôi nhà mới hạnh phúc của đại gia đình ngày hôm nay. Và xin được chúc cho các bác, các bá, các anh, các chị luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống ạ. Chúc mơ tết lại của mình Pinong Hạc Dương sang bốn ải em hồn thông cả vậy ái nằm giường đi qua cả trắng lảy dệt hay ố lảy ba dệt na ố lảy hầu cả trắng kiếm lảy gất tật phao cầm kiếm lảy căm bao sủ cả trắng phải dự ố lấy ma dài nhớ xè táng sai ma dày trắng lảy bó xè táng lán mắc còng lách lán xì măng nộp bom lửa qua ải em cả vậy á cả trắng mơ hà mừ nằng một nằng mò lê mô nằng trăng hà mừ cả trắng lảy mừ lì sàn pì bắp bích kẻ khổ cả trắng lảy bó ải cánh nồng mắt trời lại con trắng lại bó lông tà mắc bốc sầu hè cả trắng lại bó ải dày thơ mắt trời tín mơ khai chóng lại mư chóng lò ó hách công tặng chàng sáng hưởng bớt răng cả trắng hề bền hướt đây là phía đồng ơi mưa đi cả bền mưa lì bên tràn mưa sắn bên chép mưa mả bờn pè sóng phái chú hướt cả trắng lầy là háp khẩn má non là con khẩn má rú lách nơi khẩn má mả má pè thầu ké khẩn má mả má dân trên dân mướn phì sền hầu khẩu kiến lèo mua pè lại lan tên ngày nắp phú lầm trên bền má phúc hông phần trên rú mẩn rước dư sèn trăm bắc pì trên bền hướt làng lì bấu mít trên lời trai tên là pì đồng ơi hát và giản tổ bơ mả bơ pè bơ hảo bơ chân ải em cặp và ý ai gà trắng hà lệ cắp phát luồng nó mắt tổ chức hít không muôn mắc hơn mở số bản số khoáng tên là pì đồng ơi sông lử sông là rú tăng bàn nguồn phá bàn tổ chức cả bơ mít sáng hơn xưa sau lệ tăng nả chúa hươn mi qua mà phá bàn sau chúng bùn phục dân trăm tuổi hảo rú xiềng sắc năm hồi bó liên sờ hồi trà lì sáng vàng chủ chất lăng hảo tuổi ké thảo cài hồi mần ké rất hừng lên ơ trong băng học bò mẹ pin đồng hâu và cửa hảo hần khẩn mạnh phủ dệt địa bàn túm chờ bàn phủ dệt cán mương túm chờ hù phủ với ca lệ ế màn không phủ rú nòng rú nam mít bà tố màu liêng lưu tẩu hở mắt nhớ sùng dao phủ hết mít bơ giáo lạch bờ phủ chờ bàn hết mít làn hở mít làn bó phăng en hù và cờ dệt sang ly lầy cài sang ly pen hở mất lại tôi lăng áo chờ con bé nước và mẹ pin đồng cho phủ lại con nữa. Vâng, quý vị thân mến, và chúng ta cùng có mặt tại đây niềm hạnh phúc với sự chúc mừng tân gia Đại Cát. Và ngay sau đây thì ban tổ chức chúng tôi xin phép được làm phiền tới toàn thể quý vị. Xin mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng rót đầy chén rượu và cùng nhau giơ thật cao và hô thật to chúc mừng tân gia Đại Cát, có được không cả nhà mình ơi? Số mẹ xuyên tất cả ơi, mình đi mà một mừng cho mừng hân mở tôi chú hân ông bà gặp ý ai của bà nào cái này không coi ở phòng ở lầu cho trái hân trái đầu chèm đừng sẽ là bỏ số mẹ xuyên ơi. Vâng, nhìn chén rượu của tất thể quý vị đâu à? Rượu đâu cả nhà mình ơi? Cái này chính chén rượu tất thể quý vị hãy rót thật đầy và dơ thật cao được không ạ? Chén rượu đâu cả nhà mình ơi? Và ngay bây giờ ban tổ chức tôi xin phép được bắt nhịp từ toàn thể quý vị sẽ đếm từ 1 đến 3. 1, 2, 3 rô, 2, 3 rô, 2, 3 chúc mừng tân gia Đại Cát à? Và cả nhà mình đã sẵn sàng chưa ạ? Anh chị em ơi! Có vẻ hơi đuối cả nhà mình ơi, to hơn nữa được không ạ? Hết bình nhá, hết sức cả nhà mình nhá! Cả nhà mình ơi! 1, 2, 3 Rô 2, 3 Rô 2, 3 chúc mừng tân gia Đại Cát. Xin mời ạ. Ôi mấy nước con mẹ pin đồng ơi hào khăn bản thân mấy nè ai em nói ai nó dễ kim mà thử nó. Vâng, một lần
lần nữa xin được cảm ơn đại gia đình, xin được chúc cho anh chị gia đình của nhà mới hạnh phúc, khang trang và tiền vào những nét son già, tiền ra kẻo đẹp như cả bên Pina.